Năm 1972, sau sứ mệnh Apollo 17, NASA đã khép lại chương trình Apollo, con người đã rời mặt trăng, và suốt hơn nửa thế kỷ không ai quay trở lại. Mỹ dồn tiền cho tàu con thoi, cho trạm ISS, cho robot sao hỏa, và mặt trăng đã bị bỏ quên theo đúng nghĩa đen. Cùng thời điểm bây giờ thì Trung Quốc gần như chưa hề có chương trình không gian đáng kể. Năm 1972, họ còn đang lo cái ăn cái mặc. Nhưng lịch sử có những điều thú vị, đó là lịch sử không đứng yên. Đầu thế kỷ 21, Trung Quốc bắt đầu xây dựng chương trình không gian có người lái từ con số gần như là bằng không, và họ đi từng bước, chậm, chắc, không ồn ào. Khi mà họ thử nghiệm Trường Chinh và tàu Mộng Châu thì đó không phải là những cú bứt phá ngẫu hứng, đó là kết quả của hàng chục năm tích lũy. Nếu thành công trước năm 2030, Trung Quốc sẽ trở thành quốc gia thứ hai trong lịch sử đưa người lên mặt trăng, và trong bối cảnh cạnh tranh Mỹ-Trung hiện nay, biểu tượng đó có sức nặng ngang với Sputnik vào năm 1957 trong cuộc cạnh tranh giữa Liên Xô và Mỹ. Không gian chính là nơi thể hiện sức mạnh tổng hợp, nào là tên lửa, điện tử, vật liệu, cơ khí chính xác, AI, công nghiệp nặng. Ai làm được chuyện này, người đó chứng minh mình là siêu cường thực sự. Thế thì vì sao Mỹ đã từng lên mặt trăng rồi dừng lại, còn Trung Quốc thì vẫn lên mặt trăng, vẫn khao khát được lên mặt trăng, và họ mong muốn có gì ở trên mặt trăng? Sau chương trình Apollo thì nước Mỹ đã thay đổi ưu tiên. Chi phí cho Apollo thời điểm cao điểm chiếm khoảng 4% ngân sách liên bang. Khi chiến tranh lạnh hạ nhiệt, động lực chính trị cũng giảm đi, ngân sách bị cắt giảm, và không còn lý do cấp bách để quay trở lại mặt trăng nữa, vì quay lại cũng chẳng để làm gì. Mỹ mới chuyển hướng sang trạm vũ trụ quốc tế, rồi chương trình tàu con thoi. Nhưng tàu con thoi lại đắt đỏ và phức tạp. Sau hai thảm họa Challenger và Columbia, chương trình bị tạm dừng vào năm 2011. Mỹ thậm chí phải mua ghế ngồi trên tàu Soyuz của Nga để đưa phi hành gia lên trạm vũ trụ quốc tế. Đến những năm gần đây, NASA khởi động chương trình Artemis, mục tiêu là đưa con người quay trở lại mặt trăng qua sứ mệnh Artemis 3. Nhưng tiến độ phụ thuộc vào các hệ thống khác nhau. Lịch thì có, nhưng luôn đi kèm với chữ có thể thay đổi. Trong khi đó, Trung Quốc chưa từng lên mặt trăng bằng người. Với họ đây là mục tiêu chưa hoàn thành được, và họ khát khao để hoàn thành. Không có quá khứ để hoài niệm, chỉ có tương lai để mà chinh phục mà thôi. Và quan trọng hơn, họ đang làm theo cách rất khác. Nếu nhìn lại toàn bộ hành trình này, bạn sẽ thấy chương trình mặt trăng của Trung Quốc rất bài bản. Họ đi như một người leo cầu thang, từng bước một, bậc sau chắc hơn bậc trước. Bắt đầu từ chương trình Hàng Nga. Năm 2007, Hàng Nga 1 bay quanh mặt trăng để lập bản đồ. Đó là bước đi đầu tiên, và khi này thì họ chưa đổ bộ. Sau đó họ tiếp tục với các tàu quỹ đạo thế hệ sau để nâng độ phân giải bản đồ, tính toán quỹ đạo chính xác hơn, rồi mới tới bước hạ cánh. Năm 2013, họ hạ cánh thành công tàu Hàng Nga 3. Nhưng cú đột phá thực sự là năm 2019 với Hàng Nga 4, sứ mệnh đầu tiên trong lịch sử nhân loại đáp xuống phía xa của mặt trăng. Mặt trăng nó quay về chúng ta chỉ có một mặt và thôi, và có một mặt kia gọi là mặt xa. Mặt xa không bao giờ hướng về trái đất, nên muốn liên lạc phải phóng thêm một vệ tinh chuyển tiếp, tức là bài toán kỹ thuật phức tạp hơn nhiều so với đáp xuống phía gần. Việc làm được này cũng chứng tỏ tài năng của Trung Quốc. Ở Trung Quốc rõ ràng là đã có những bài toán của riêng mình, chứ không chỉ là đơn giản học theo, làm theo, mà họ đã có những dấu ấn riêng rồi. Rồi năm 2020, Hàng Nga 5 đã mang gần 2 cân mẫu đất đá mặt trăng về trái đất. Mang mẫu về khó hơn rất nhiều so với chị hạ cánh. Nó đòi hỏi phóng từ bề mặt mặt trăng lên, ghép nối trên quỹ đạo rồi quay về. Đó là một chuỗi thao tác phức tạp, gần như một phiên bản thu nhỏ của nhiệm vụ có người lái. Song song với chương trình mặt trăng, Trung Quốc xây dựng trạm vũ trụ Thiên Cung. Việc phóng mô đun, ghép nối trên quỹ đạo, duy trì phi hành gia ở dài ngày, tiếp tế định kỳ, tất cả giúp họ hoàn thiện hệ sinh thái vận hành không gian có người lái. Không phải là lý thuyết mà là kinh nghiệm thực chiến. Không có cú nhảy cóc nào ở đây cả, mỗi bước đều là logic. Họ bay quanh trước, rồi đáp xuống, rồi mang mẫu về, rồi vận hành trạm, rồi mới tính chuyện đưa người lên. Đó là chiến lược rất khôn ngoan của Trung Quốc, chậm và chắc. Và khi đã xây xong phần nền móng, họ bắt đầu dựng tầng cao nhất, đó là đưa con người lên mặt trăng. Thế thì mặt trăng có cái gì mà Trung Quốc lại khát khao đến như vậy? Nhiều người vẫn nghĩ mặt trăng chỉ có chú cuội chị Hằng, chỉ có đất đá xám xịt và khô cằn. Nhưng nếu nhìn bằng con mắt chiến lược, đây có thể là mỏ tài nguyên ngoài hành tinh đầu tiên của nhân loại. Cực Nam mặt trăng hiện được coi là khu vực quan trọng bậc nhất. Ở đây có những hố va chạm nằm trong bóng tối vĩnh viễn. Ánh mặt trời không bao giờ chiếu tới, nhiệt độ cực thấp, tạo điều kiện để băng nước tồn tại hàng tỷ năm. Nếu thực sự có trữ lượng đáng kể, nước ở đó có thể tách thành oxy để thở và hydro để làm nhiên liệu. Điều này thay đổi hoàn toàn bài toán chi phí. Thay vì phải mang toàn bộ nhiên liệu từ trái đất, nơi trọng lực rất lớn, người ta có thể sản xuất nhiên liệu ngay trên mặt trăng.
mà chi phí phóng khỏi mặt trăng thấp hơn rất nhiều so với trái đất vì lực hấp dẫn chỉ bằng khoảng 1/6. Ngoài nước còn có helium-3. Đây là đồng vị cực hiếm trên trái đất nhưng được cho là tồn tại nhiều hơn trong lớp đất mặt trăng do gió mặt trời bắn phá hàng tỷ năm. Nếu một ngày công nghệ nhiệt hạch thương mại hóa thành công và sử dụng được helium-3 thì mặt trăng có thể trở thành nguồn nhiên liệu chiến lược. Dù hiện tại việc khai thác nó còn xa, nhưng câu chuyện ở đây không chỉ là khai thác ngay lập tức, đó là quyền tiếp cận, quyền khảo sát và quyền thiết lập sự hiện diện. Nhìn rộng hơn, mặt trăng có thể trở thành trạm trung chuyển cho các sứ mệnh sâu hơn. Nếu xây được căn cứ lâu dài, có thể sản xuất nhiên liệu, sửa chữa tàu, thậm chí là lắp ráp cấu trúc lớn ngoài không gian. Khi đó, việc bay tới sao Hỏa sẽ không còn phụ thuộc hoàn toàn vào trái đất. Vì vậy, với Trung Quốc, mặt trăng không phải là đích đến cuối cùng. Nó là bãi tập, là phòng thí nghiệm, là điểm trung chuyển. Quan trọng nhất, nó là biểu tượng của việc bước vào kỷ nguyên kinh tế không gian. Ai đặt chân trước có thể không quyết định tất cả, nhưng ai xây dựng được sự hiện diện bền vững đầu tiên, người đó sẽ có lợi thế rất dài. Cuộc chơi này không chỉ là một vài chuyến bay mà là chiến lược của nhiều thập kỷ, và trong đó thì Trung Quốc đang là một nước đi rất mạnh mẽ ở câu chuyện này. Phải nói rằng thế kỷ 20, Mỹ và Liên Xô khi đó chạy đua vì danh dự và ý thức hệ, thì thế kỷ 21, cuộc đua là về công nghệ, kinh tế và ảnh hưởng luật chơi. Nếu Trung Quốc lên được mặt trăng trước, họ sẽ có tiếng nói mạnh trong việc định hình các quy tắc khai thác tài nguyên. Họ đang xây dựng mạng lưới hợp tác riêng song phương với liên minh Artemis do Mỹ dẫn đầu nữa. Không gian giờ giống như đại dương của thế kỷ 15, ai đến trước thì người đó đặt cột mốc. Điều thú vị là trong khi Mỹ từng lên rồi dừng lại, Trung Quốc lại đi từ con số 0 lên đỉnh cao trong khoảng 30 năm. Đó là khác biệt về chu kỳ phát triển. Một bên là người từng dẫn đầu rồi tái cấu trúc, một bên là kẻ đang leo dốc với động lực rất lớn. Và câu chuyện chắc chắn không dừng ở mặt trăng. Nếu nhìn toàn bộ lộ trình dài hạn của các cường quốc không gian, bạn sẽ thấy mặt trăng chỉ là trạm trung chuyển, còn mục tiêu thực sự nằm ở xa hơn rất nhiều, đó là sao Hỏa. Vì sao lại là sao Hỏa? Bởi vì đây là hành tinh có điều kiện gần giống với trái đất nhất trong hệ mặt trời. Nó có ngày dài gần tương đương ngày trái đất, có băng nước ở hai cực, có dấu vết của chất lỏng trong quá khứ. Nếu nhân loại muốn nghĩ tới việc mở rộng sự tồn tại ra ngoài trái đất, sao Hỏa chính là ứng viên sáng giá nhất. Nhưng đưa người lên sao Hỏa không giống đưa người lên mặt trăng. Bay tới mặt trăng mất khoảng 3 ngày, bay tới sao Hỏa có thể mất từ 6 đến 9 tháng tùy vào quỹ đạo. Và cơ hội quay về chỉ xuất hiện theo chu kỳ 26 tháng một lần khi hai hành tinh ở vị trí thuận lợi. Tức là một phi hành gia đi sao Hỏa có thể xa trái đất gần 2 đến 3 năm. Đó không còn là chuyến đi ngắn ngày mà đó là một cuộc sống thu nhỏ ngoài hành tinh. Vậy nên trước khi dám nghĩ đến sao Hỏa phải giải quyết được hàng loạt bài toán sinh tồn dài ngày. Và đây chính là lý do mặt trăng cực kỳ quan trọng. Lần đầu Mỹ lên mặt trăng, mục tiêu là đặt chân trước Liên Xô. Họ làm được nhưng sau đó không ai ở lại. Cuộc chơi bây giờ có thể sẽ khác. Vấn đề không còn là ai lên trước vài năm, vấn đề là ai xây dựng được sự hiện diện lâu dài. Nếu Trung Quốc xây được căn cứ thường trực ở phía nam mặt trăng, duy trì phi hành gia luân phiên, sản xuất một phần năng lượng và vật liệu tại chỗ, thì họ có thể sẽ chuyển trạng thái từ khách thăm sang người cư trú tại mặt trăng. Và họ sẽ trở thành những chị hàng, những chú cuội đích thực. Khi đó câu hỏi sẽ không còn là ai lên trước mà là ai ở lại lâu hơn. Và lịch sử cho thấy trong mọi cuộc khám phá lớn, từ đại dương cho đến những lục địa mới, người ở lại lâu hơn thường là người định hình được luật chơi. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nút đăng ký kênh sẵn có, nếu cảm thấy thú vị bạn hãy nhấn cái nút nhỏ đó. Bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.